Vĩnh Hy là một trong 4 vịnh biển đẹp nhất Việt Nam, với vẻ đẹp hoang sơ và phong cảnh hữu tình được tạo nên từ sự hòa quyện giữa biển đảo và núi rừng. Vịnh Vĩnh Hy cách Sài Gòn 340 km, nếu đi bằng xe ô tô thì mất khoảng hơn 5 tiếng một chút. Đến Vĩnh Hy, bạn sẽ không thể bỏ qua những địa điểm tham quan tuyệt đẹp như mũi cá heo, hang Yến, công viên đá. Ngoài ra, Vĩnh Hy chỉ cách hang Rái chưa tới 7 km, nơi được mệnh danh là thiên đường với vẻ đẹp thiên nhiên kỳ vĩ, khiến ai cũng phải mê mẩn khi lần đầu tiên bước chân đến tham quan. Cùng với cảnh quan kỳ vĩ thì Vĩnh Hy còn có những vườn nho trĩu quả, nơi nổi tiếng cả nước với nhiều sản phẩm nho sạch. Nói về hải sản thì Vĩnh Hy không hề kém cạnh một vùng biển nào, đặc biệt là tôm hùm nướng. Cũng chính vì vẻ đẹp thiên nhiên ban tặng mà Vĩnh Hy còn có một khu nghỉ dưỡng lọt top 33 resort đẹp nhất thế giới, đó chính là Resort Amanoi Ninh Thuận. Bạn có thể phải trả hơn 100 triệu để có một đêm nghỉ dưỡng ở đây. Chào mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh Gia đình Vi Vu. Bây giờ mời mọi người cùng gia đình mình khám phá vịnh biển Vĩnh Hy nhé. Với nhiều điểm hấp dẫn nêu trên, Vĩnh Hy là nơi bạn nên đến càng sớm càng tốt để có những trải nghiệm đẹp độc lạ mà chưa nhiều người có được. Và nếu bạn thu xếp đi ngay trong dịp hè này thì không còn gì tuyệt vời hơn, vì từ tháng 5 đến tháng 8 là thời gian đẹp nhất để khám phá Vĩnh Hy. Hơn nữa, nhờ có các tuyến cao tốc kéo dài từ Sài Gòn ra tận Nha Trang đã giúp cho thời gian đi Vĩnh Hy giảm xuống chỉ còn khoảng hơn 5 giờ đồng hồ. Và nếu bạn đi bằng xe hơi riêng vào dịp hè 2023 này thì chi phí sẽ giảm xuống một chút do tuyến cao tốc từ Dầu Giây đến Vĩnh Hảo chưa thu phí. Nếu bạn đi cùng gia đình và có con nhỏ thì có thể tham khảo lộ trình của nhà mình. Hôm nay mình đi Vĩnh Hy. Vĩnh Hy là ở đâu vậy? Vĩnh Hy đi làm gì vậy? Đi biển. Nhà mình khởi hành từ Sài Gòn lúc 6 giờ rưỡi, đi đến Phan Thiết ăn sáng. Nhà mình chọn quán bánh canh 13 Tuyên Quang. Bây giờ là khoảng 9 giờ 15, quán đã có khá đông thực khách. Chị bếp đang cắt chả trụng bánh canh liền tay. Nồi nước dùng hấp dẫn với nhiều loại chả mọc và nấm. Trong tủ kiến đầy ắp các loại chả hấp, chả chiên hấp dẫn. Tô đặc biệt ở đây còn có giò và cá. Nhà mình chọn món bánh canh chả cá vì đây là một đặc sản của Phan Thiết. Mặt khác, bánh canh là món ăn có vị thanh, ăn vào nhẹ bụng, phù hợp khi đi đường xa. Giá bán một tô bánh canh của quán dao động từ 30.000 đến 45.000 đồng. Ngoài món chính là bánh canh thì quán còn có bánh mì xíu mại để bạn có thêm sự lựa chọn cho bữa sáng. Sau khi ăn sáng no nê, gia đình mình tiếp tục hành trình. Đường cao tốc từ Phan Thiết đi Vĩnh Hảo có giới hạn tốc độ 80 km, đi hơi chậm một chút nhưng may mắn là quang cảnh hai bên đường khá đẹp. Hết đường cao tốc, nhà mình ngay lập tức bị hút hồn bởi những cánh đồng muối bạt ngàn. Đi xa hơn một chút, nhà mình đến Mũi Dinh. Đây là tuyến đường ven biển đẹp nhất nhì cả nước. Con đường quanh co ôm sát triền núi, một bên là biển trời xanh biếc, một bên là vách núi đá sừng sững, được điểm xuyết thêm màu tím của những bông hoa bằng lăng. Cảnh vật đẹp đến ngây người. Gia đình mình đến nơi thì đã chiều muộn. Vĩnh Hy đón nhà mình bằng cái nắng vàng đầu mùa hạ. Mọi vật tĩnh lặng lạ thường. Những chiếc thuyền neo đậu lặng yên nhấp nhô theo sóng nước.
hết thảy như đang mải mê ngắm nhìn ráng chiều rực rỡ. Nhà mình ở homestay Xóm Chài thuộc hệ thống La Mer Bar và Homestay. Điều đầu tiên gây chú ý với nhà mình là phong cách thiết kế với hai màu xanh và trắng chủ đạo, khiến ta dễ dàng liên tưởng đến thiên đường du lịch Santorini ở Hy Lạp. Villa Xóm Chài nên trong sảnh chờ được trang trí khá nhiều mái chèo đủ màu sắc. Phía đối diện là một con cá kiếm khá hung hăng. Phía trước villa nhà mình thuê là một con hẻm nhỏ, có khá nhiều góc đẹp để chụp hình. Cách thiết kế cầu thang để lên các tầng trên cũng khá là điệu đà. Đây nhà mình đã đến La Mer Homestay rồi. Đây là căn của nhà mình. Nhà mình đã ở sỏi villa rồi, bây giờ mình vô thôi. Vì sao gọi là villa chứ không phải phòng khách sạn? Vì nó giống như là một căn nhà nhỏ có 3 tầng. Tầng trệt có tủ lạnh và một chiếc ghế sofa. Chiếc ghế này có thể kéo thành giường khi cần. Nhà vệ sinh cũng ở tầng trệt, khá rộng, được thiết kế tạo cảm giác gần gũi với thiên nhiên. Tầng 1 có một chiếc giường đôi, phía trên có mùng để tránh muỗi côn trùng. Chỉ tầng này mới có kệ và giá treo quần áo. Đa phần vật liệu được sử dụng trong căn phòng là gỗ và mây tre lá. Trên tầng áp mái có một chiếc giường đôi cỡ lớn, mỗi tầng đều có tủ để đồ. Mình thấy đó là cái căn villa ở đây thì ở được khá là nhiều người. Ở dưới sẽ có một cái sofa bed. Ở trên đây thì mình ngủ được 2 người và còn ở trên lầu nữa. Cái gác nhỏ nhưng mà cái giường khá rộng, cũng kích thước cũng bằng cái giường dưới này, có nghĩa là có thể ở được 5 người. Như mọi người đã thấy thì hệ thống villa là kế bên này có 2 cái villa ở đây rồi, ở phía trên nữa ngày mai các bạn sẽ được chiêm ngưỡng một cái góc cạnh khác, tại vì mình đặt 2 đêm nhưng mà mỗi đêm ở một nơi. Còn cái dãy này như mọi người thấy, một cái phòng như vậy là dao động từ 1,2 triệu đến 1,6 triệu một đêm, tùy theo giá ngày cuối tuần hoặc là không cuối tuần. Nhưng mà mấy bạn thấy rất là Santorini đúng không? Và trước mặt là một cái khung cảnh biển rất là đẹp. Thì mình cảm thấy rất là xứng đáng luôn, tại vì một phòng như vậy mình ở được đến 4-5 người lận. Có một số đặc quyền khi nhà mình ở Villa Sỏi, đó là sử dụng xe điện miễn phí khi di chuyển giữa các địa điểm trong cùng hệ thống La Mer Homestay. Tới giờ ăn tối rồi mọi người, giờ nhà mình sẽ đi xe điện ra nhà hàng. Nhà hàng tên gì? Nhà hàng Bà Hương. Nhà hàng Bà Hương. Cũng là trong chuỗi hệ thống của khách sạn La Mer luôn nha. Rồi giờ mình sẽ đi xe điện nè. Ở đây mình thấy rất nhiều xe điện luôn. Wow, mà xe điện sướng quá ta. Đi xe điện đã quá đi ta. Ủa mà từ đây qua bển xa không em? Vàng đó đó hả? Dạ gần anh. 200 mét. Ủa nhưng mà xe điện là của bên em luôn hả? Dạ, của công ty luôn. Đi xe điện vui ghê luôn. Là mình có cái nhớ lại Phú Quốc. Phú Quốc cũng có đi xe điện. Hàng quán buổi tối bắt đầu mở ra rồi. Bây giờ là chiều tối rồi. Rồi tới rồi, tới nhà hàng rồi. Bà Hương hay Madame Hương là một nhân vật không chỉ nổi tiếng tại Vĩnh Hy mà ở Phan Rang và nhiều địa phương lân cận đều biết đến vì tầm nhìn và tài năng kinh doanh trong lĩnh vực du lịch. Tại đây, bà sở hữu nhiều homestay, nhà hàng, quán bar, quán cà phê, tất cả đều thuộc hệ thống La Mer Bar và Homestay. Trước đây, gia đình bà ở Pháp trong một lần nghỉ dưỡng cùng chồng ở resort Amanoi, du thuyền đã đưa bà đi tham quan khắp vịnh. Và chỉ trong lần gặp gỡ đầu tiên ấy, bà đã trót yêu vùng đất này và ít lâu sau, gia đình bà đã dọn đến đây sinh sống. Xe điện đưa nhà mình đến một nhà hàng to lớn, bề thế, chiếm trọn một góc đường nhưng lại mang một cái tên khá gần gũi, quán Bà Hương. Quán được phối bởi hai màu vàng và xanh dương. Có lẽ Madame Hương thích màu vàng nhiều hơn một chút. Bàn ghế toàn bằng gỗ. Chén đũa và mâm cơm mang phong cách xưa theo kiểu miền Tây. Nhưng phải lên tầng trên của quán thì nhà mình mới thật sự cảm thấy thích vô cùng.
Đâu đó cảm giác như là nhà mình đang ở nhà của ông bà hội đồng nào đó từ thời xa xưa. Một căn nhà có nhiều khung cửa, gió lùa mát rượi. Từ đây nhà mình có thể nhìn thấy khung cảnh rộng lớn của vịnh Vĩnh Hy lung linh vào buổi sáng. Và còn rất nhiều chỗ ngồi thật là chill, giống như đang thưởng thức những khung hình trong một bộ phim ngôn tình lãng mạn. Hàng chi nãy có nghe mùi sầu riêng trong mấy cái phòng khác, hóa ra là cô chị. Đây là chỗ hải sản nè mọi người. Wow, có nhiều loại lắm nha. Đây là con ngao tím. Đây ốc mặt trăng, ốc hương. Rong nho hấp dẫn nè. Con nhum kìa, nhum đỏ luôn em. Nhum đỏ. Mình thấy ở đây ăn cơm được lắm, giá cả hợp lý. Nói chung là đồ ăn ở đây rất là ngon, đầy đạm và giá rất là hợp lý nha. Mình cũng hơi bị ngạc nhiên á, tại vì một cái phần mực ăn quá trời ngon luôn mà đầy đạm vậy mà chỉ có 120.000 là giá không có tìm ra ở đâu ra được. Ghẹ xanh thì 600.000 bằng Vũng Tàu. Còn tôm hùm thì là 1.400.000, 1.900.000. 1.900.000 là loại tôm hùm bông á, tôm hùm sao á. Còn loại 1.400.000 thì là cái loại tôm hùm bình thường thôi. Tôm hùm xanh. Đồ ăn thì mình thấy rất là vừa miệng, ăn ngon. Mình thích nhất là canh chua cá mú nha mọi người, tại vì họ nấu có mùi lá é nữa là rất là ngon. Mình không có thể nào mà mình mua một cái canh chua cá mú mà không có tính ký được hết. Còn ở đây người ta đã quy định giá sẵn rồi là 160.000, chứ nếu mà tính ký một con thì cả nhà mình sẽ ăn không hết, hoặc là mình phải làm rất nhiều món cá mú thì nó không ăn được nhiều món khác nữa. Mình ấn tượng với lại cái món thịt cháy cạnh nè mọi người, ăn rất là ngon. Còn ốc nhảy thì rất là tươi, lấy ra là cả phần đuôi luôn. Mình đang trên tay cái bill của nhà hàng thì mình thấy là ở đây ốc nhảy hơi bị mắc, 320 1 ký, vị chi là 160.000 là nửa ký đó mọi người, nhà mình ăn nửa ký mà. Một con nhum thì là 50.000. Thì hai món đó mình thấy là giá cả hơi cao. Hàu sữa thì chỉ có 45.000 thôi. Đó, canh chua cá mú 159.000, thịt rang cháy 99.000, mực chiên nước mắm 120.000, tổng cộng là 569.000. Mình được giảm 10% mọi người. Do mình là người ở khách sạn của Miss Hương luôn, là ở La Me đó, thì mình giảm được 10%. Thì tổng tiền là 633.000, giảm 10% thì còn 569.000 đây mọi người. Sau 2 bữa tối, nhà mình rất thích món thịt ram cháy cạnh và món cá cờ chiên xoài băm. Ngoài ra, các món khác nêm nếm cũng rất vừa ăn. Nói thật là chính vì được giảm 10% mà nhà mình mới quyết định ăn bữa tối thứ hai tại quán bà Hương. Bởi vậy mới thấy tuy là giảm giá nhưng lại được khách. Thì nhà mình hôm nay thì ăn không nhiều bằng hôm qua, nhưng mà vẫn được giảm 10%, tổng cộng là 350.000 đồng nhưng mà được giảm giá 35.000 thì còn 315.000. Mực chiên nước mắm 120, rau cải xào tỏi 50 và cá cờ chiên xoài băm 160. Cái món cá cờ chiên xoài băm rất là ngon. Ăn tối no nê xong, nhà mình ngồi nghỉ ngơi ngắm cảnh ở bờ kè chờ xe điện đến chở đi uống cà phê. Đây, xe đến đón nhà mình rồi. Bởi vậy mới thấy miễn phí xe điện thì quán cà phê lại có khách. Xe điện đúng là rất phù hợp dùng để di chuyển ở các thành phố biển. Người trên xe vừa có thể ngắm cảnh, vừa có thể tận hưởng không khí trong lành mát mẻ. Nhưng mà để mà sử dụng xe điện mà đi vòng vòng á, để ngắm cảnh á, thì là 200.000 bao nhiêu hả em? Dạ 200.000 anh. Đi hết một vòng vịnh. Ngay dọc cái bờ kè này người ta ăn hải sản nè. Nói chung là nhiều hàng quán hải sản lắm. Đó. Tới quán cà phê rồi. Nhà mình thật ra không hợp với gu cà phê của các tỉnh ven biển miền Trung. Nhưng ở đây thì lại khác, vì ông bà chủ là người Pháp, mà người Pháp thì nổi tiếng thế giới về thưởng thức cà phê rồi còn gì. Cái vị cà phê ở đây mình thích nè. Ống hút bằng giấy, bảo vệ môi trường. Đặc biệt, quán cà phê còn có view hết chỗ chê. Đằng sau mình có hai cái mỏm núi ôm vào cái vịnh Vĩnh Hy này.
thì người dân ở đây người ta gọi là hai con rồng ôm lấy cái vịnh Vĩnh Hy này. Nhờ hai con rồng này mà vịnh Vĩnh Hy á, khí hậu ôn hòa, rất là mát, mặc dù là miền Trung nha mọi người, không có giống như những cái miền Trung khác rất là oi bức và nắng rất là gắt. Thì ở đây khí hậu ôn hòa và thường thì ít có thiên tai là nhờ hai con rồng này. Nhà mình đã ngủ dậy rồi mọi người. Đây, ekip chuẩn bị đi tham quan vịnh biển Vĩnh Hy bằng cano. Nhà mình tiếp tục đi xe điện ra quán bà Hương ăn sáng. Bữa sáng đã được tính bao gồm trong giá phòng. Em ơi, dân cư ở đây khoảng nhiêu vậy? Dạ cũng được 2-3 ngàn á. Dạ. Đây, giờ mình đã vào tới nhà hàng rồi. Bạn mình ngồi ở đây. Đó, đây là menu sáng của nhà hàng Madame Hương nè mọi người. Đây là phần những món ăn. Còn dưới đây là phần những cái thức uống nha mọi người. Mình và Bin chọn món mì gói chả cá, còn mẹ Bin và bà ngoại thì là bún chả cá. Quán cho khá nhiều loại rau thơm ăn kèm. Ghê quá. Bin thì chỉ cần ăn mì gói là thích rồi. Bây giờ đợi 1 tiếng đồng hồ thì tàu đến rồi. Đó, cho nên là gia đình mình sẽ ra tàu để đi thăm thú vịnh Vĩnh Hy, đi cano đó mọi người. Đó, đây là mình liên hệ ở chỗ Madame Hương luôn, và người ta sẽ giúp cho mình kiếm tàu. Từ quán bà Hương đi một đoạn thì ra bến tàu. Theo nhà mình thì bến tàu là khu vực sôi động nhất vì là nơi diễn ra các hoạt động quan trọng như là đi tàu đáy kính, đi tour cano tham quan vịnh Vĩnh Hy. Đây mình sẽ ngồi đợi ở đây nè mọi người. Sau cái tàu đáy kính sẽ là cái tàu của nhà mình. Đây. Đây là cái nhóm mà đi tàu đáy kính, đông vui lắm. Còn cái cano này là sẽ chở khách về, chắc là mình sẽ lên cano này. Cano có mái che đàng hoàng. Họ sẽ tấp vô đây nè. Nhà mình sẽ xuống tàu. Công đoạn xuống cano có hơi khó khăn một chút vì nhà mình có người già lẫn trẻ nhỏ nên phải hết sức cẩn thận. Sau khi mặc áo phao đầy đủ thì cano bắt đầu rẽ sóng ra khơi. Cảm giác đầu tiên của nhà mình là gió biển thổi mạnh, rất là mát. Điểm tham quan đầu tiên là mũi cá heo. Đó là một ngọn núi có một phần chìa ra như miệng của một chú cá heo. Một phần quả núi phía sau thoải ra như hình dáng chú cá heo đang vươn mình ra biển khơi. Điểm kế tiếp là bãi câu, nhưng tour cano nhà mình không ghé lại địa điểm này. Tiếp theo là khu vực lồng bè của ngư dân nuôi trồng thủy hải sản. Và chuyến phiêu lưu khá là mạo hiểm nha. Sau khi cano lướt qua một khe hẹp giữa núi đá và những mỏm đá nhô lên giữa biển, thì nhà mình đến hang Yến, một trong những địa điểm đẹp nhất trong chuyến đi. Vách núi đá dựng lên sừng sững, có thể nhìn thấy 2 khe núi sâu vào trong. Trong cái hang vách núi đó là rất là nhiều yến ha. Rồi mình có thể nhìn thấy chim yến bay khắp nơi nữa, ở trên cao. Đó, rất là đẹp nha. Rời hang Yến, cano quay trở lại hướng vịnh Vĩnh Hy để đến bãi cóc. Vi đã bị say sóng rồi mọi người ơi, đang ngồi. Đây là một bãi tắm rất đặc biệt vì có những rạn san hô gần bờ. Đây, giờ nhà mình đang tới bãi cóc rồi. San hô ngoài đây nè. San hô đây nè. Đây, san hô. Tàu đưa mình vô xong người ta sẽ đi. Ta đi về, chắc đón lứa khách mới. Thì mình sẽ tới đây để mà mình bãi cóc để mình tắm biển.
Bây giờ mặt trời đã lên cao quá đỉnh đầu, nhưng may mắn là nhà mình đã tìm được một chỗ ngồi khá mát. Bãi cóc không dài lắm, lọt thỏm giữa hai mỏm núi chìa ra biển, nước trong veo. Nhân viên cứu hộ ở đây làm việc rất chuyên nghiệp. Hầu như những ai không biết bơi đều phải đeo phao để đảm bảo an toàn. Một số hoạt động ở bãi cóc phải kể đến lặn ngắm san hô, chơi xuồng phao, đi jet ski. Hai bố con mình tắm biển ở đây rất thích. Vừa mới xuống thì thấy hơi lạnh, nhưng từ từ quen dần, sau đó cảm thấy rất là đã. Lạnh quá. Mát quá trời đã gì nữa, tại vì ở đây nóng mà. Đặc biệt nước biển không mặn như những nơi khác. Xa xa núi giờ nó là bãi cóc, mình thấy rất là đẹp. Mình tắm một có view nữa. Ở bên kia là lồng bè, nhà hàng. Bắp nhà mình cũng thử tắm biển, nhưng anh chàng cô bộ chưa chịu rồi. Sau khi tắm đã đời, nhà mình tiếp tục lên cano, đi đến bè nổi để ăn trưa. Nhà hàng trên bè khá rộng và có cầu phao nối vào bờ. Giờ này vẫn còn hơi sớm nên nhà mình là những khách hàng đầu tiên. Ở giữa các dãy bàn có mắc võng, ai đi tàu thuyền bị say sóng có thể ngả lưng nghỉ ngơi một chút. Giá cả ở đây gần như không chênh lệch với các bè nổi khác. Mình có quay thực đơn, mọi người tham khảo nha. Nhà mình kêu một cái lẩu hải sản và một con tôm hùm. Lẩu hải sản có khá nhiều tôm, mực, cá và một số loại sò biển. Ôi, con mực ống mà nó dày như vậy nè, quá dày luôn. Một cái lẩu hải sản mình kêu là 400.000, mà mình thấy rất là nhiều hải sản luôn á. Tại vì nhà mình thật sự không có ăn nhiều, mà ăn như vậy là quá đủ rồi. Ngọt quá, đúng là ở ngoài đảo này mà ăn hải sản tươi là không có gì bằng hết. Quá ngọt luôn. Bây giờ thử ăn con tôm hùm nha. Trời ơi, thịt nó dai lắm luôn á. Ôi béo. Mình mới cảm nhận được cái vị béo của con tôm là như thế nào á. Tại vì cái đầu của nó nè rất là béo luôn, thơm. Mà người ta nướng như vậy là nó còn rất là tươi nữa. Ngon lắm. Quá ngon. Con tôm này là 300g đó, 1,4 triệu một ký. Giờ mình đã ăn hải sản trên lồng bè của Madam Hương xong rồi mọi người. Tôm thì là 420 mọi người, 1,4 triệu ký. Mà một con mình ăn á, thì là khoảng 300 mấy gram á, thì là 420, còn lẩu hải sản là 400. Ăn trưa xong, nhà mình lên cano trở về. Nhà mình được thêm một lần ngắm toàn cảnh vịnh Vĩnh Hy. Trên bến tàu, nhiều du khách đang chuẩn bị xuống các tàu đáy kính đang chờ sẵn. Nhà mình đã về đến bến cảng rồi mọi người. Tổng cái chi phí của cano đó là 900.000 nha mọi người. Rồi giờ mình đang trên xe điện nè, quay trở về homestay để mình thu dọn đồ đạc. Rồi mình sẽ qua một cái homestay khác cũng thuộc hệ thống La Me. Đi tới Sóng Chài rồi, Sóng Chài. Homestay thứ hai mà nhà mình trải nghiệm nằm ở bên kia cây cầu Vĩnh Hy, mang tên La Me Santovi. Đó, thì bây giờ nhà mình đang đi đến cái nhà thứ hai, nhà mới để mà mình lấy phòng. Thì nhà mình ở đây một đêm, ở bên kia một đêm. Căn villa này không rộng bằng villa sỏi và cũng có 3 tầng. Một góc tầng trệt là quầy bar nhỏ, có đầy đủ dụng cụ nấu nướng. Tủ lạnh đặt ngay dưới chân cầu thang. Bộ ghế sofa không thể ngả ra thành giường như ở villa sỏi. Tầng 1 có một chiếc giường lớn.
Chiếc tủ đứng đặt ở một góc phòng. Tầng trên cùng là sân thượng nhưng vì quá nóng nên nhà mình bỏ qua tầng này. Mặc dù diện tích Villa Santovi nhỏ hơn Villa Sỏi, tuy nhiên giá thuê mắc hơn là 2 triệu một đêm. Sở dĩ như vậy là vì căn villa này sở hữu chiếc view triệu đô. Buổi chiều ở vịnh Vĩnh Hy thật sự yên bình. Bọn trẻ con kéo nhau ra đùa giỡn khắp nơi. Nếu phóng tầm mắt ra xa hơn, bạn có thể thấy từng nhóm, trẻ có, lớn có, con nít cũng có, đang kéo nhau ra bơi lội trên những cồn cát. Đầy đó vang vọng tiếng cười, tiếng gọi nhau ý ới hòa với tiếng gió, rồi nhỏ dần vang vọng xa xăm. Đêm thứ hai của nhà mình cũng khép lại một cách bình yên như thế. Ngày cuối ở Vĩnh Hy, nhà mình dành cả buổi sáng để khám phá hang rái. 6 giờ sáng nhà mình đã có mặt ở trạm soát vé, nhưng giờ này xe điện chưa hoạt động nên nhà mình chạy xe thẳng vào trong. Mình đang ở bãi đổ xe của hang rái mọi người. Bãi đổ xe bên đây thì rất là rộng, bởi vì khu vực này có nhà hàng nữa mọi người. Mình cũng có một cái chia sẻ là bạn nào săn Bình Minh đó thì mình có thể đi trước 6 giờ rưỡi. Mặc dù trong cái lịch trình làm việc thì 6 giờ rưỡi thì mới hoạt động, nhưng mà thật sự ra là 6 giờ rưỡi mới hoạt động xe điện thôi. Còn bạn nào mà đi xe máy có thể chạy thẳng vô đây luôn. Hoa phượng nở đỏ rực trên đường vào hang rái. Để có thể chiêm ngưỡng vẻ đẹp của thiên đường trong vườn quốc gia núi Chúa thì bạn phải vượt qua các bậc thang cái đã. Sao? Em Trời đất ơi. Lên hết các bậc thang, một khung cảnh rộng lớn hiện ra trước mắt nhà mình. Bên phải là cây cầu gỗ màu đỏ, bên trái là đường xuống thềm san hô cổ. Để đến được với rạn san hô cổ có tuổi đời hàng triệu năm, nhà mình phải đi xuống một con đường đá lởm chởm, tuy không cao lắm nhưng trơn trượt. Đây là mình đang đứng ở cái khu vực chòi nghỉ mọi người. Ở đây rải rác có những cái chỗ dừng chân, chỗ nghỉ cũng rất là mát mẻ và thoải mái. Có điều giờ này thì hơi nắng một chút xíu, nắng xiên mà. Khi mà mặt trời lên cao rồi thì nó sẽ mát hơn. Còn mình thấy xung quanh đây thì có những cái chòi nghỉ nằm ở những cái vị trí cũng rất là thú vị như trên kia mọi người thấy không? Đó. Thì bên đây nè, bên ngang mình cũng có một cái. Vượt qua một cây cầu nữa, nhà mình đến với thềm san hô cổ. Khoảng 18.000 năm trước, mực nước biển thời đó cao hơn bây giờ khoảng 20 mét. 6.000 năm sau, trong thời kỳ biển lùi, nước biển rút, làm lộ ra hình dạng thềm san hô cổ ngày nay. Để cho dễ hình dung thì bề mặt thềm san hô cổ gồ ghề sắc nhọn. Nếu nhìn gần hơn và thêm vào một chút tưởng tượng thì giống như bạn đang ở trên sao Hỏa vậy. So với thềm san hô cổ thì chặng đường đi đến khu đá muối chông gai hơn nhiều. Nhưng mình phải vượt qua những tảng đá nhấp nhô và trơn trượt. Tới đây thì là khá trơn rồi mọi người. Người sẽ thấy cái bảng người ta cảnh báo nha. Những ngọn sóng đánh lên mang theo nước biển lấp đầy bề mặt. Dưới sức nóng của mặt trời, nước biển bốc hơi để lại những tinh thể muối tạo thành đá muối. Và khi thủy triều lên, sóng biển đánh lên từ phía ngoài, nước tràn qua bề mặt rồi lại rơi xuống phía bên trong, tạo thành những thác nước trên biển rất đẹp. Wow, thật sự là rất là đẹp mọi người ơi. Mọi người thấy ở dưới đây nè, mình chịu khó leo xuống. Thật sự là leo xuống thì mình nghĩ là leo được hết á. Mọi người thấy không? Ở dưới đây, ở sau lưng mình là núi. Và bên đây có một cái cảnh view rất là đẹp luôn. Mình có thể ngắm một cái mũi hướng ra biển. Rất là đẹp. Mọi người thấy đây tuyệt vời không? Thật sự là mình qua bên kia được nha mọi người. Mình có thể leo theo những cái phiến đá đó nhưng mà rất là trơn.
Tiếp tục hành trình, nhà mình đi lên cây cầu đỏ, khám phá hang rái. Cái tên hang rái bắt nguồn từ việc những chú rái cá biển chọn những hang hốc được hình thành từ những quần thể đá xếp chồng lên nhau làm nơi sinh sống. Chiếc cầu gỗ giúp cho việc tham quan hang rái trở nên dễ dàng hơn. Bên đây thì là biển nè mọi người. Cái cầu này rất là đẹp nha. Cái cầu này là cái địa điểm lý tưởng để các bạn chụp hình. Ai đã từng đến eo gió Kỳ Co ở Quy Nhơn thì có thể nhận thấy cây cầu gỗ ở hang rái cũng có nhiều điểm tương đồng. Nhà mình đang đi trên cái cây cầu gỗ này. Thật sự là cũng có những cái chỗ rất là khó đi nha mọi người. Đó, giống như cái bậc này nó cao lắm. Đây. Đó. Đi sau lưng bố á Bin. Chứ Bin lên kia Bin leo trèo ghê quá nha con. Tự nhiên Bin lên đó giống như Bin đi mạo hiểm còn hơn bố nữa thì quá ghê. Đó, mình sẽ đi. Cái này bằng phẳng nè, đỡ mệt rồi. Cái khúc này cái cầu thang á, lài mọi người. Có thể nói, đứng trên cầu gỗ thì xoay hướng nào nhà mình cũng có những góc hình đẹp. Kết thúc hành trình khám phá hang rái, nhà mình vẫn còn lưu luyến vẻ đẹp kỳ ảo nơi đây. Đúng là thiên đường với vẻ đẹp thiên nhiên kỳ vĩ. Sau khi tham quan hang rái, tiện đường bạn có thể ghé vườn nho Thái An. Đây là địa điểm gây nhiều hiểu lầm nhất cho nhà mình. Thực ra không phải là một vườn nho mà là cả thôn trồng nho. Thôn Thái An là thôn kinh tế trọng điểm của Ninh Thuận, cung cấp mặt hàng nông sản, đặc biệt là nho, hành và tỏi. Nhà mình đến vào dịp hầu hết các vườn nho đều hết nho. Nãy giờ là nhà mình cũng đi vài vườn nho rồi mọi người. Thì mình đang ở trong cuối tháng 6. Thì những cái vườn nho đa số hết nho mọi người. Và mình đã tìm được cái vườn nho Tina này thì còn rất là nhiều nho. Chưa kịp tham quan thì nhà mình đã được chiêu đãi những món đặc sản làm từ nho tại vườn. Vô đây là một ly mật nho pha với lại tắc, rất là giải khát luôn. Mật nho pha lại tắc rất là ngon. Ở vườn nho này có nhiều loại sản phẩm để mình ăn thử với mọi người. Thì cái này là nho sấy dẻo nè. Bị một cái là nó có hột. Dĩ nhiên là cái hột nó nếu mà mọi người nhai luôn thì nó giòn giòn vẫn ăn được. Nhưng mà mình thấy cái nho mà sấy xí muội thì cái mùi nó lạ lạ thơm lắm. Nên thử nha. Nho kẹo. Nho kẹo hả? Nho kẹo ăn vô nó có mùi kẹo. Sau khi nếm thử các loại sản phẩm thì nhà mình đã ưng trong bụng nên bắt đầu đi cắt nho. Cho anh một cái vỏ đi. Anh chụp hình thì anh qua cái vườn này nó đẹp hơn ha. Dạ, còn hái thì vườn bên đây lại. Anh đi thẳng vào vườn kia cũng có nho kẹo với đâu. Mình quay phim chụp hình nó đẹp. Còn cái vườn nho kẹo thì em bán gần hết rồi, bán hết rồi. Rồi. Đó, nhìn thẳng xuyên thấy á. Rồi. Khi hái nho, nhà mình được phát một cái rổ và một cây kéo nhỏ. Một trong những hoạt động bổ ích mà mọi người đi Phan Rang nhớ thăm thú đó là đi hái nho nha mọi người. Tại vì trẻ con không phải là lúc nào cũng có những cái hoạt động dã ngoại sinh thái như vậy để mà biết cây nho sinh trưởng như thế nào, các loại nho ra sao và thu hoạch nho, hái nho như thế nào. Bé Bin rất là thích hoạt động này đó. Tại sao không gọi là hái nho? Vì ở đây rất kỵ việc hái bứt nho, sẽ làm sập giàn nho. Tại vườn nho Tina có một loại nho rất đặc biệt, đó là nho kẹo. Đây, cái nho bên này nho tím nè, đẹp quá trời. Nhưng mà bên này là không... Nho kẹo hả? Nho kẹo á, nho kẹo tím nè. Đẹp quá. Nho kẹo trái nhỏ, ăn vào ngọt thơm như ăn một viên kẹo vậy. Đúng là cái nho kẹo này nhìn nó mắc cười lắm, cái trái nó tròn xoe mà nó... Anh ăn vô thấy giống kẹo luôn á. Nó có cái mùi kẹo nữa, nhìn cưng ơi là cưng luôn. Giống này giống mới thì sao á? Giống này giống mới, đẹp quá, bên vườn này đẹp quá nè. Quá trời luôn, lủng lẳng. Cái này là chưa có thu hoạch mọi người. Nên mình tham quan thôi chứ mình hái thì mình không có được hái ở đây. Nhà mình đang đi qua cái chỗ thu hoạch, có nghĩa là mình được hái mọi người. Nho kẹo là đặc sản của cái vườn nho này ha. Đúng rồi, nho kẹo là chỉ có vườn nho Tiên Nam mới có thôi. Và mình nghe nói là nếu mà mình hái mình nên lựa trái nhỏ nhỏ thôi. Tại vì trái nhỏ nó sẽ không có hạt, ăn rất là ngon. Khoan từ từ cao lên rồi giữ một cái tay phải vịn cái nho, vịn mấy bạn nho ở dưới. Vịn một tay vịn nho, đây cắt nho rồi từ từ nha, cắt đi. Cắt đi. Chùm nho đầu tiên với Vin hái, nho kẹo.
Bé Bin cũng thích bé ăn Bin kẹo bỏ vô cái giỏ. Đó, thấy chưa? Đó, mình làm vậy là mấy bạn nho nè để xinh đẹp nè, thấy không? Từ từ, cái tay đâu? Chưa lòn cái tay qua đây. Cái tay vịn đâu? Đưa ra cho bố kìa. Bin thích hái nho không? Dạ thích. Mọi người đi vườn nho Phan Rang nhớ ghé Tina nha mọi người. Vườn nho của Tina mới có cái loại nho kẹo này. Mấy vườn khác thì người ta sẽ không trồng loại này nhiều, bởi vì loại này nghe nói là năng suất không có được cao và thời gian chăm sóc luôn nó cũng phức tạp hơn á. Cho nên khi làm mình muốn thưởng thức cái nho kẹo thì hãy ghé Tina nha. Mình mua cái nho xí muội á, nho xí muội ngon. Với lại cái táo sấy dẻo cũng rất là ngon mọi người, cho nên mình mua hai loại này. Và cái mật nho đỏ để mình về mình pha nước với tắc uống rất là giải khát. Có một thông tin hữu ích nữa là nếu mà mình ăn cái hạt nho là nó có chất chống oxy hóa, chống lão hóa đó mọi người, cho nên là ăn cái nho xí muội rất là ngon và vừa đẹp da nữa. Lòng hiếu khách của cô chủ vườn nho Tina cũng ngọt liệm như nho kẹo vậy. Mình đã mua đồ mà mình còn được tặng cái nho hồi nãy bé Bin hái nữa, bởi vì nó cũng hơi ít đó, cho nên là bình thường mua 100 một ký nhưng mà bé Bin hái vài chùm thì cô đã cho luôn. Vậy là clip khám phá Vĩnh Hy của gia đình mình đã kết thúc rồi. Mong là gia đình mình đã mang đến những thông tin hữu ích cho mọi người. Mọi người nhớ đăng ký kênh Gia đình Vivu để dõi theo những hành trình của gia đình mình nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.